Nhân vật Trần Nhân Tông. Nếu ngày mai bạn có đủ tiền, đủ danh tiếng, đủ quyền lực, bạn có chắc mình sẽ bình yên? Sau 2 lần đánh bại quân Nguyên Mông, Trần Nhân Tông đứng trên đỉnh cao của vinh quang. Quyền lực trong tay, danh vọng khắp thiên hạ. Không ai có thể phủ nhận vị thế của ông hoàn toàn có thể giữ ngai vàng trọn đời. Nhưng ông rời đi vì ông hiểu một điều, quyền lực là để giữ nước, không phải để giữ lấy mình. Tiền bạc, danh vọng, địa vị chỉ là phương tiện. Mục đích cuối cùng là bình yên cho dân và sự tự do trong chính nội tâm. Trong Phật lý, mọi thứ bên ngoài đều vô thường. Nếu tâm còn lệ thuộc vào nó, ta vẫn chưa thật sự tự do. Đừng nhầm phương tiện với đích đến, soi xử để sửa mình.